Cầm gọn gàng của con. Nó vóc cái này phải được 2 cân. Chắc phải được 2 cân thật. Mình lấy kia rồi mình đấy mình thu. Bạn này ngon đấy nhỉ? Không cay. 21. Dạ. Cái giá của chị Ngọc mua. Đấy. Để tạo này ăn không? Ôi nuôi làm gì cái bẩn này. Phí đang ăn này ngậy lắm nè. Thế ra với. Ăn này ngậy lắm. Đấy này. Không ăn được. Ăn cái này mới ngon. Cái túi chanh cân 140 hơn cân nhiều. Bóc rồi mình ra những quả này to này. Sao lại chán thế nhỉ? Ăn với. Túi đầy rồi. Thế con ăn với. Thối á? Dạ, nhiều muối gì? Con ăn này đi, con ăn này đi. Ăn của con ngon không? Ăn này dẻo lắm. Này được 2 cân. Nè. Thế là nhiều ít, 4 cân mấy. Rưỡi. Nhưng mà nó bán chín này nó lỗ này tại vì là nó mất cân rồi nhỉ. Bán tươi nó mới nặng, đúng không? Ăn với. Ôi cứu tay đó. Ngon lắm. Ăn lớn của qua hơi sượng một tí. Lớn sượng. Có sữa? Lớn sượng. Gà cứng cứng này. Không phải để tí tập cái kia ăn thôi. Hết rồi. Hết sạch rồi. Cải hết rồi, đã ăn rồi. Đây. Rồi. Đây nói mẹ ăn đi. Ăn cho con. Ăn thêm một Đấy, chút. sợ mất một cái. 23 bạn. Buổi. Ngon không? Cho mẹ ăn cho được. Thôi không lấy. Cay này. Thối. Mấy của con lại cũng ăn không ăn mà nó hơi sữa. Nó hơi bị cay tí thôi. Đúng không? Không cay lắm. Làm ghép đi. Thế sầu gì ngậy hết nhỉ? Cái sầu gì? Bố bảo bố đi mua rau của bố nữa. Sầu thôi. Sầu này thì sầu thái, sầu ấy. Sầu gì? Cả nhà không thể nào chê. Mẹ ơi. Muốn đeo muốn. Ngồi thẳng lên. Ngồi thẳng khoanh chân. Ghê chân rồi. Ngồi thẳng khoanh chân vào. Những gì đấy ở nhà khoanh chân rồi chứ. Đấy, ngoan lắm. Ngoan nào. Xuống đời chưa? Chán chưa? Chán ngay. Thấy dùng nhiều thuốc không chết. Ăn món này ngon rồi. À. Mẹ bữa ăn đi bố con. Nên là không cứng. Cứng rồi. Muốn này, muốn nào muốn ăn. À, cứng. Đấy. Cho ăn thêm chán. Ăn chưa? Nếu mà chán thì để mẹ làm bánh. Cả trứng là nó lấy ra nó bán cay rồi nó gọi là cay. Mình vứt đi chết. Để tủ lạnh. Thế mình cho cay. Cao lên
ăn vô Ấy quần. bên chân là cờ quần kìa. Gặm đi con, gặm đi. Không ăn nữa thì thôi. Mẹ làm cái gì? Gặm cái hạt đi. Mẹ của con mình muốn tuổi. Chán chưa? Rồi nhá. Được mừ. Ui rồi. Ôi, ăn cái thất vào, ghét hết ra rồi này. Bố